công ty cuối cùng thì em làm thì là công ty cũng lâu đời rồi. Em đang làm quản lý CEO ở đấy. Làm về công ty du lịch ạ. Dạ. Nhưng mà bởi vì là cái niềm đam mê thôi thúc bán bánh mì, với cả thứ hai là em không muốn một cái gì đấy nó gò bó. Nên là em ra bán và thực hiện tiếp cái ước mơ còn dang dở của mình ở ngoài Hà Nội. Đang khởi động cho máu dồn lên não, tại vì cái ca ngày hôm nay nó cũng hơi khó. Xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mẹ rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện tại thì Phú đang ở trong con hẻm 132 sạc 81 đường Nguyễn Hữu Cảnh. Thì đến được đây thì mình sẽ đi vòng ở dưới cầu Thủ Thiêm để quẹo, mình sẽ ngược về hướng đường cầu Sài Gòn á, sẽ thấy cái hẻm 132 này. Ngày hôm nay chúng ta sẽ thưởng thức một món bánh mì là hình như của ở ngoài Hà Nội, là món bánh mì rán miếng mới xuất hiện. Thì Phú mới vừa phát hiện, nhưng mà hình như là bạn này chỉ bán online, và nếu mà ăn thì điện thì bạn sẽ chạy tới bạn giao. Nhưng mà để tìm hiểu về giá cả và cái hình thức món ăn như thế nào, chắc là bây giờ chúng ta phải vào trong tìm hiểu đây. Ca ngày hôm nay nó hơi khó một chút xíu. Cả nhà đừng quên like, share cũng như là ấn cái nút subscribe nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Chào em, anh đứng đây từ chiều. Này đó là slogan của xe hả? Dạ vâng, đúng rồi. Vấn đề giờ em giới thiệu một tí xíu đi, em tên gì? Em tên là Ngọc. Ngọc. Dạ vâng. Bây giờ em có thể chia sẻ một tí xíu về cái xe bánh mì của mình không? Xe bánh mì của em thì chủ yếu là bán hai loại bánh mì chính là bánh mì rán miến và bánh mì trứng ngải cứu ạ. Thì bánh mì rán miến thì thực ra là nó gắn liền với cả tuổi thơ của em. Thì em tức là cái hội bạn của em cùng học từ cấp 1 cho đến cấp 3 ấy, thì là rất là thích ăn cái bánh mì này. Và trong khi đấy đi lên Hà Nội học và làm việc thì nhiều lúc thèm lắm, nhưng mà kiểu không tìm được chỗ nào để ăn cả. Xong gọi là bánh mì ngon như thế này bạn mình cũng thích, thì sao mà lại không có cái loại bánh mì này, thì có thể là rất là nhiều người cũng thích nữa. Thế là em quyết định là em mở ra cái thương hiệu và cái xe bánh mì này. Về mình xem thử các nguyên liệu của bạn Ngọc nha. Rồi, thì đây là các nguyên liệu em bán đúng không? Dạ vâng. Ngò rí và cái gì nữa? Bao gồm có cả húng lủi. Đây, trứng gà ta, ngải cứu. Ngải cứu này là một cho món bánh mì là trứng ngải cứu ạ. Món nó có ngoài Hà Nội không? Món đấy là đặc trưng ở ngoài Hà Nội, người ta hay ăn món này lắm. Vậy à? Dạ, nhưng em cứ nói đi. Nhưng mà cái món trứng ngải cứu này ấy, thì em rất là thích ăn và cũng có rất là nhiều người thích ăn, nhưng mà thường là những người có tuổi hơn một chút. Những cái bạn nhỏ tuổi hơn thì các bạn ấy ăn nó hơi kén người ăn, nó hơi hăng. Mình lát ăn thử. Còn đây là chính là cái miếng đúng không? Dạ. Đây là miếng trứng
Mộc nhĩ, nấm mèo, mộc nhĩ và Thịt. cà rốt, cà rốt, đã được xào hành. rồi, nêm nếm gia vị rồi. Dạ. Ngoài ra mình có ăn này mình ăn cái nước sốt gì không? Hay là chỉ Không, em làm đúng nguyên bản như là cái hồi ngày xưa em ăn. à, Là chỉ có tương ớt đi kèm cùng thôi. chỉ ăn với tương ớt thôi. Dạ. Rồi mời cả nhà chúng ta xem dạo cái xe nhỏ nhỏ của bạn Ngọc nè. Bên đây là em là cô gái vàng, Phú nhớ lộ cái mặt bên kia hồi nãy. Call me baby. Đây có số điện thoại này cả nhà ơi, 0972 042 693. Như vậy là cứ mua là điện em, đúng không Ngọc? Dạ vâng, cứ mua thì điện cho em và em free ship khu vực Bình Thạnh và quận 1. Bao nhiêu ổ? Bao nhiêu ổ? Bất kỳ ạ, tại vì là từ giờ cho đến cuối năm thì là thoải mái. Bởi vì là em đang trong cái giai đoạn là để cho mọi người được thử cái bánh mì này là cái mục tiêu cuối cùng của em. Giai đoạn khởi nghiệp. Rồi còn những ở vùng xa hơn thì sao? Xa hơn thì tùy, ví dụ như là có thể bảo khách đang đặt ở trên Now hoặc GrabFood. Thu phí của tầm 20-30 thôi. Có Now và GrabFood nữa cả nhà. Đây, cua bánh mì. Ở trong đây có gì đây? Anh gì ơi, em đứng đây từ chiều. Miếng thịt trứng, mộc nhĩ, hành, cà rốt 35.000 một ổ đó. Mà bánh mì trứng ngải cứu là 25.000. Đây. Ở trong đây là cái lò nướng. Lò để giữ nóng bánh mì nè cả nhà. Em bán này bao lâu rồi? Em mới bán ở Sài Gòn đầu tháng này, cuối tháng trước. Dạ. Rồi thôi bây giờ mình sẽ trò chuyện tiếp nha, em làm cho anh mỗi thứ một ổ đi. Dạ vâng ạ. Rồi. Làm từng món ha. Cán miếng. Ngồi vào. Tương ớt trước à? Dạ. Tại vì nếu mà em cho sau cùng ấy thì nó sẽ không được đều. Lạ nhỉ. Món này lại là món ấu thơ của ở ngoài Hà Nội. Ở quê em thôi chứ Hà Nội cũng không biết đâu. Vậy hả? Dạ. Cái mỡ. Mỡ. Mỡ kìa. Dạ. Khởi nghiệp kiểu này có vẻ cũng gian nan vậy. Cũng nhiều công đoạn khi mà làm một cái bánh mì này. Nên là nó không được tốc độ bằng những cái bánh mì mà đang bán hiện tại ở Sài Gòn. Vì là phải làm nóng ấy. Miếng đó được nhét vào. Các nguyên liệu em làm thì sao? Các nguyên liệu miếng á? Thì em cắt nhỏ ra. Mộc nhĩ, trứng kiểu thái sợi ấy. Cái gì? Đúng rồi, bánh mì này cũng phải là chọn cái đúng lò bánh mì, bởi vì là không lấy bánh mì lung tung được. Bởi vì là cái vỏ bánh mì này ấy, nó làm cho tức là cái vỏ bánh mì phải thơm
thì nó mới làm cho cái việc ăn cái miến này nó dậy được cái vị và khiến cho mình nhớ được. Chứ nếu với cả cũng phải kết hợp với cả rán nó lên một chút để cho nó thơm cái vỏ bánh mì nữa. Nhưng mà những cái miếng, những cái cà rốt này nọ là Cà rốt thì em mua ở đây, còn miến với mộc nhĩ là em mua ở từ ngoài Bắc vào, ship vào. phải mua hai cái loại đó ở ngoài đó hả? Dạ vâng, tại vì là ở trong này cũng trong Sài Gòn cũng không bán tức là chuộng miến nhiều, nên là khi mà em mua thử miến ở trong này cũng rất là nhiều rồi thì hầu như miến khi mà em cái này là cái gì? Ăn không hợp vị hả? Hay sao? Không, miến sẽ rất là cứng. Khi mà em trần cái miến này lên nó rất là cứng và nó không mềm mà nó giòn như thế này. Rồi, món này gần xong rồi nè cả nhà. Đây em phải một chút như thế này để nghe nó đã giòn chút. Nghe nó giòn là được. Một chút là được. Rồi cái này các anh có thể thử. Được rồi, xong rồi. Rồi bây giờ em bao bì nó như thế nào? Có giấy bạc. Dạ. Giấy bạc em tự handmade. Làm rất là chỉnh chu á. Cái bao cũng có dán logo nữa nè. Dạ. Logo hình là ổ bánh mì với lại 3 cái cọng gì? 3 cọng rau thôi. Tại vì cái hồi đấy là em chụp nhanh ở nhà mợ em. Nên là em lấy tạm cọng rau thơm ở trong tủ lạnh ra em chụp. Đây cái này là mợ em, chẳng may là mợ em cắt ngang cái con miến rồi, tức là cái bánh mì rồi, xong lúc đấy em mới nhớ ra là phải chụp ảnh. Thế là lấy luôn cái con này từ cái hồi đầu luôn á. Rồi. Bây giờ em làm thêm một cái ổ ngải cứu với trứng. Đây, vậy là xong rồi đúng không? Dạ. Thì cả nhà đang xem là bánh mì trứng ngải cứu, thì bạn đã cắt cái ngải cứu ra rồi. Bây giờ là đập cái trứng gà vô. Rồi. Là khuấy đều với cái ngải cứu. 2 trứng 25.000. Bây giờ anh chuẩn bị hỏi một câu khá là khó đây. Em chuẩn bị trả lời đây. Em cứ vừa làm ha. Anh thấy là nói chung là em khởi nghiệp em làm rất là đầy đủ và chỉnh chu luôn á. Nhưng mà theo cá nhân anh thấy em có về cái mức giá em khởi nghiệp như vậy thì em cảm thấy dễ tiếp cận với người dùng không? Về cái mức giá thì em cũng phải phân loại khách hàng ra đầu tiên. Là khách hàng này của em thì em tập trung vào là khách văn phòng và các bạn học sinh cấp 3. Vâng, thì đấy là những cái đối tượng khách hàng mà em sẽ nhắm tới, tại vì là họ quan trọng. Đối tượng khách văn phòng thì là họ quan trọng là ngon, còn và họ cũng có họ trong cái độ tuổi đấy và họ có thể tự kiếm ra tiền rồi, và họ có thể chi trả với mức giá như thế này. Ngoài ra ấy, bạn cấp 3 thì các bạn ấy cũng tức là cái tuổi các bạn ấy cũng dễ rất là bắt trend hay là thử những cái món mới chẳng hạn. Thứ hai là em không tập trung vào cái việc cạnh tranh về giá và em tập trung vào chuyện cạnh tranh về chất lượng. Nên là cái việc giá cao hay là cái giá nó cũng không phải là thấp, thì em vẫn tự tin là em có thể làm được, bởi vì là nền tảng của em là em làm ở các công ty về dịch vụ chất lượng cao rồi. Rồi. Bây giờ rán xong là mình bỏ vào ổ bánh mì thôi đúng không? Dạ vâng. Nhưng mà lúc trước là Ngọc làm về cái gì mà lại bán cái này? Trước em làm các công ty về công nghệ, hầu như là công ty khởi nghiệp. Có cái công ty cuối cùng thì em làm thì là công ty cũng lâu đời rồi. Em đang làm quản lý CEO ở đấy, làm về công ty du lịch ạ. Nhưng mà bởi vì là cái niềm đam mê thôi thúc bán bánh mì, với cả thứ hai là em không muốn một cái gì đấy nó gò bó, nên là em ra bán và thực hiện tiếp cái ước mơ còn dang dở của mình ở ngoài Hà Nội. Mà chắc cũng bỏ công việc đó chứ mất cũng khá ha, giờ là bán cái này. Dạ vâng.
thì cũng phải đánh đổi. Nói chung là trước khi mà mình đi ấy là em cũng phải tiết kiệm một cái khoản kha khá từ cái kia để mình có thể là trường vốn hơn với cả cái doanh nghiệp nhỏ nhỏ của mình. Cái nhà hơi nhìn nè, cái trứng nó giờ nó chín, nó phồng ngược lên. Trứng rán cần mỡ, Ok chị ạ. bắp Em cần cho vào bơ, rồi em cho vô đi. Ồ, Yêu không cần cớ, cần anh cơ. chứ không cần cớ, cần bánh mì cơ. Trứng gà ta ăn với ngải cứu. Bán cho khách thì cũng có là 2 trứng rồi luôn nè. Dạ vâng. Chung là 25.000 mà. 25.000 một trứng nữa chết luôn á. cái miến này mới mệt này. Lúc mà làm miến này tức là mình chưa nhìn lúc mà em làm miến cực lắm. Nên là đấy, vì nhưng mà mọi người ăn là mọi người ăn nhân thôi, mọi người không biết được cái sự vất vả. Nói chung là chắc chắn là cái món bánh mì rán miến sẽ nhận được sự tranh cãi á. Tại vì cái giá 35.000 cũng sẽ đối với những người mà họ muốn thử lần đầu cũng hơi khó. Rồi em bỏ vô với bạn. Ok, trên tay Phú đang là ổ bánh mì ngải cứu. Chúng ta sẽ ăn cái này trước. Mà trước khi đó Phú sẽ chia sẻ lại cái khung giờ nó hơi gọi là nó hơi dàn trải ra một tí xíu của bạn Ngọc. Thì bạn Ngọc bán cái món này là từ 6 giờ rưỡi cho tới 8 giờ rưỡi là khung giờ thứ nhất. Khung giờ thứ hai là từ 11 giờ trưa cho đến 1 giờ trưa. Và khung giờ cuối cùng là từ 4 giờ chiều cho đến 6 giờ chiều. Và ngoài ra từ buổi sáng cho tới 6 giờ sáng cho đến 6 giờ tối sẽ bán online. 3 khung giờ kia là 3 khung giờ đó bạn bán để bạn di chuyển đi nơi khác. Nói chung là khởi nghiệp dạng như vậy, giai đoạn đầu vậy chắc cũng hơi khó khăn cho bạn. Rồi thôi thì Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta sẽ giải mã bánh mì ngải cứu và bánh mì rán miến này như thế nào nha. Mình ăn cái ổ ngải cứu này trước xem cái vị nó như thế nào. Đây. Rau. Mình bẻ ra nha. Cái này thì nó sẽ mềm hơn. Mình cầm nãy giờ thì ổ bánh mì cái hơi nóng nó làm mềm ổ bánh mì rồi. Cái mùi ngải cứu rất là nồng và nó hăng. Đúng là cái vị nó rất là kén á. Gần như là khi mình cắn vô là cái vị cái ngải cứu mà khi cắt ra rồi á và quậy á, gần như cái mùi nó đã lan tỏa hết cái trứng luôn rồi. Mình sẽ khó cảm nhận được cái vị trứng, nhưng mà ăn nó cũng có một cái thú vị riêng. Giảm như vị ngải cứu là nó như thế nào? Mùi nó giống như nó cái mùi hăng nồng là có, là nó sẽ giống như cái vị gừng vậy đó. Thì chúng ta ăn cái vị gừng, cái mùi nó sẽ dậy lên giống như vậy. Đúng là cái bánh này thì nó sẽ không phù hợp với một số người đâu. ngải cứu cũng nhiều lắm đó. Ngải cứu cắt lên. Ai mà thích cái dạng mà mùi lạ lạ hay nồng nồng như vậy thì ăn là chắc là sẽ cảm thấy hợp. Nó thơm cái phần vùng miệng. Tương ớt bình thường thôi. Đây là biểu tượng bánh mì của bà Ngọc. Thịt giống củ khoai lang quá. Bánh mì này giống như ăn như bánh mì thuốc. Tại vì cái mùi nó giống như mình uống thuốc vậy đó cả nhà. Thì bạn Ngọc cũng có bán sữa đậu nành thôi, một chai này 11.000. Bạn nói là ăn cái này uống cái này mới ngon. Đây bộ bánh mì rán Phú lấy ra rồi. Thì do ba rán bằng mỡ cho nên nó sẽ hơi để mình để trong bao ăn thì nó sẽ ok. Để Phú cầm ở ngoài tay giờ một xíu mình nhìn lại nha. Rõ ràng thì thấy là rán thì nó sẽ giòn hơn. Để nãy giờ nó không có bị mềm cái ổ bánh mì. Và cái bánh mì nãy giờ Phú mở thì nó cũng không có bị tét như ở một số chỗ là họ sử dụng mỏng quá. Rồi thử thôi. Rồi dính tí xíu, rồi kệ cầm đi.
Bánh mì này giòn, dễ ăn, không có bị khô. Chưa tới nhân. Đắp được cái nữa. Tới nhân rồi. Tới sợ miếng mềm giòn, chưa thấy vị, để mình cắn sâu hơn rồi cái dê chung với cái tương ớt. Rất là có vị đó, thơm thơm. Ăn kỹ chúng ta sẽ cảm nhận được cái bạn nếm gia vị trong cái này, nhưng mà có thể nó sẽ ăn đậm thì cảm thấy nó sẽ hơi nhạt. Tính ra thì cái món này nó giống như cái món bánh mì bì trong mình ha. Ở đây thì họ xay bún và nấm. Đây chúng ta cùng nhìn, có thể thấy thì ổ bánh mì này giống với ổ bánh mì bì ở trong của chúng ta. Những sợi miếng này cũng phải mở ra về mới thấy được cái ở trong, chỉ nhìn nó cũng không ấy. Nấm thì mấy bạn sắc cũng bự chứ không phải là ít. Rồi ăn tiếp theo miếng nữa. Miếng giòn nữa, nấm mèo cũng giòn. Ăn khá vui miệng. Dở thì nó không dở, nhưng mà theo Phú mà để mà hợp với đại đa số mà ở Sài Gòn trong đây á, thì cái này bạn phải làm đậm vị hơn, hoặc là có thêm một cái loại nước sốt gì đó. Chứ hiện tại thì với tương ớt như vậy thì nó còn chưa có bật lên lắm. Nước mắm được không? Không biết nước mắm có thể được. Giòn, ăn giòn, nhai cảm giác nó bập giòn ở trong. Mà cũng có thể thấy thì bạn Ngọc này làm rất là bài bản, từ sữa hay là cái cách bày trí hay là cái cách mà để mà những cái nguyên liệu mà đi bán, những cái lựa bánh mì nữa, cái bánh mì bạn lựa ăn ngon. Thử đậu nành luôn ha. Chắc là mình ăn thử rồi, giờ mình gắn thêm một miếng nữa mình thử cái này rồi lúc cuối luôn ha. Một lát sau, Ăn xong rồi bánh mì uống thử này xem ngon là bạn nói không. Ngọt lên là vừa. Ăn xong uống thì cũng hợp á, no á. Rồi vậy là xong. Ngày hôm nay phát hiện một bánh mì mới vừa xuất hiện trong Sài Gòn. Chỉ tính ra kênh mình cũng trùm bánh mì lắm á. Mình Phú quay nhiều là bánh mì cũng khá là lạ gửi cả nhà. Rồi nhưng mà để nhận xét tổng quan thì ok, thì với mức giá này mình nghĩ là chắc chắn là sẽ gây ra sự tranh cãi để cho vì cái muốn thử cũng hơi khó. Nhưng mà có 35.000 nếu mà chúng ta đã quá quen với nhiều bánh mì thì cả nhà thử xem, biết đâu thì lại chúng ta tìm ra được một hương vị mới nó lại phù hợp với chúng ta hơn. Về mức giá thì như bạn Ngọc cũng có chia sẻ thẳng thắn là bạn nhắm tới là đối tượng khách hàng là giới văn phòng và những bạn học sinh cấp 3, những bạn đã có thu nhập và là ổn định để mà thưởng thức cái ổ bánh mì thì bạn tập trung vào chất lượng. Nhưng mà về cái chất lượng, về cái hương vị á, thì tổng thể hai ổ bánh mì này ăn không dở, nhưng bánh mì Ngải Cứu Trứng đúng là sẽ cán người. Còn cái bánh mì rán miếng này á thì nó sẽ hơi thiếu cái vị đậm đà. Nếu mà bạn nó có một cái loại sốt nào đó hoặc là xào cái miếng này nó đậm thêm thì mình nghĩ nó sẽ phù hợp với đại đa số hơn. Và cái điều thứ hai là ổ bánh mì này thiếu vị cay, bạn nên có thêm ớt sắc, tại vì trong Sài Gòn mình thì đa phần là thích ăn ớt cay như vậy. Và nếu mà được á, thì Ngọc nên thêm
một cái chai nước tương nữa, tại vì thường biết sao chúng ta ăn với nước tương, biết đâu ăn với nước tương nó lại hợp hơn là ăn với tương ớt. Rồi, cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp. Nó hơi khó một tí xíu là bạn này bán cái khung giờ nó hơi bấp bênh.